đâu đi, cái chỗ đó. Ủa, thấy đeo lao không? Đeo lao con. Bao nhiêu tiền một cân đấy? Nó không đủ trừ vô hộ này này. Này ướp xin lợp luôn mà cũng được đó. Ít con hoa gái lá chưa mình nhớ cái hốt hai thì cũng hột lên hoàng hải nó này chả phá nó chả có mặt có gì ạ có thể hiểu là tận nặng.
chơi ghê à. Vào cái gì không? Cho đi. Nóng quá, được chân tới lúc. Dưa này ngon nhỉ? Thì nó ngọt vừa ấy. Mùi thơm. Nào, đúng rồi. Nóng quá. Dưa này để càng lâu cho nó càng ngọt lên, càng chín.